Thưa quý vị, ngày 27 tháng 3 vừa qua tại khách sạn Novotel Đà Nẵng, chủ đầu tư dự án F-Home là công ty cổ phần lương thực Đà Nẵng Dana Food đã tổ chức chương trình bestseller về đích cùng F-Home. Sự kiện nhằm giới thiệu 100 căn hộ khách sạn cuối cùng cũng là những sản phẩm đẹp nhất dự án F-Home. Nhiều khách mời đã bất ngờ nhận được những món quà đặc biệt từ sự kiện này. Đại diện chủ đầu tư cho biết, sự kiện bestseller nhằm cung cấp cho các sàn giao dịch, các nhà môi giới của F-Home những thông tin giới thiệu chi tiết về 100 căn hộ cuối cùng có view đẹp nhất dự án. Trong chương trình về đích cùng F-Home, chủ đầu tư công ty cổ phần lương thực Đà Nẵng chúng tôi cung cấp cho quý khách hàng 100 căn view sông Hàn đẹp nhất Đà Nẵng với những chương trình nổi bật gồm có là chương trình thuê lại với lợi nhuận cao nhất là 13,5% một năm trong vòng 10 năm. Toàn bộ căn hộ được đầu tư theo tiêu chuẩn Nhật Bản tại vị trí xem pháo hoa ven sông Hàn đẹp nhất Đà Nẵng. Chúng tôi tin tưởng rằng với sản phẩm này chúng tôi sẽ mang lại hiệu quả đầu tư cao nhất, có lợi nhất và bền vững nhất cho khách hàng. Đây cũng là sự kiện khởi động cho lễ mở bán chính thức diễn ra vào ngày 10 tháng 4, lễ cất nóc dự án và tri ân khách hàng vào ngày 15 tháng 5 tới. Tại các sự kiện này, khách hàng sẽ có cơ hội nhận được nhiều phần quà và các gói ưu đãi hấp dẫn. Chúng tôi cung cấp đến quý khách hàng những chương trình nổi bật gồm có chương trình khuyến mãi lớn nhất với 12 tỷ đồng, tương đương 10 căn hộ và 1 kg vàng 4 số 9 và chương trình hỗ trợ của ngân hàng SHB cho khách hàng 1 năm lãi suất vay ngân hàng khi mua căn hộ Condotel F-Home view sông Hàn. Ngoài cái việc mà cho vay cho chủ đầu tư dự án thì cái bộ phận quan hệ khách hàng cá nhân bên chỗ SHB cũng là đồng hành để tài trợ luôn cho cả cái người mua hoặc là những nhà đầu tư. Thì cái tỷ lệ cho vay là của bên cá nhân á, thì có thể là lên tới 70 đến 75% trên cái giá trị mà mua. Còn về cái lãi suất thì đang áp dụng chương trình cái ưu đãi lãi suất ở gói lãi suất khoảng 7% một năm cố định trong 12 tháng đầu. Phát biểu tại sự kiện về đích cùng F-Home, giáo sư Đặng Hùng Võ, nguyên Thứ trưởng Bộ Tài nguyên và Môi trường nhận định, căn hộ khách sạn Condotel là loại hình bất động sản mới, phù hợp với sự phát triển chung của một thành phố du lịch như Đà Nẵng, vốn có tốc độ phát triển bất động sản cao nhất tại Việt Nam hiện nay. Đây là một loại hình bất động sản mới, một cái loại hàng hóa bất động sản mà hứa hẹn cái lợi ích từ đầu tư nó rất lớn và lợi ích sử dụng nó cũng cao. Người ta có thể để sử dụng và người ta cũng có thể để cho thuê trong cái thời gian người ta không sử dụng. Và trao cái đó vào tay những cái công ty quản lý chuyên nghiệp. Thì tôi cho rằng đây là một cái yếu tố rất mới của thị trường bất động sản. Đây cũng là nhận định của chủ đầu tư Dana Food khi quyết định phát triển dự án F-Home, đặc biệt nhắm đến đối tượng khách từ Nhật Bản. Thị trường Condotel tại Đà Nẵng mới phát triển trong vòng 1-2 năm nay và chúng tôi tin rằng đây là một trào lưu mới, một xu hướng mới phù hợp với định hướng phát triển chung của thành phố Đà Nẵng là một thành phố du lịch hàng đầu Việt Nam và có tầm cỡ quốc tế. Chúng tôi dự kiến sẽ đầu tư một chuỗi khoảng 10 công trình như vậy để đáp ứng nhu cầu sắp đến của du lịch quốc tế đến Đà Nẵng, đặc biệt là nhu cầu khách từ Nhật Bản. Dự án F-Home sở hữu vị trí đắc địa khi nằm sát sông Hàn thơ mộng, chỉ cách trung tâm hành chính Đà Nẵng, khách sạn 5 sao Novotel hay điểm bắn pháo hoa trên sông Hàn chỉ bằng vài trăm bước chân. Nơi đây hội tụ tất cả lợi thế khi tích hợp tinh tế giá trị hàng đầu, từ nhà tư vấn, thiết kế, thi công cho đến quản lý tòa nhà. Khu căn hộ dịch vụ cao cấp tại Block A được thiết kế tối ưu từ 1 đến 3 phòng ngủ, có diện tích từ 62,8 đến 126 m2, được trang bị nội thất theo tiêu chuẩn Nhật Bản và do tập đoàn quốc tế K&B International Japan quản lý. Hiện F-Home đang trong quá trình hoàn thiện, dự kiến sẽ bàn giao cho khách vào quý 3 năm nay. Những nỗ lực của chủ đầu tư đã nhận được đánh giá cao từ phía khách hàng. Tôi quan tâm tới dự án này, thứ nhất tôi là nhà đầu tư, vì cái dự án này nó nằm trong cái khu vực du lịch biển. Thì tôi nhìn thấy thứ nhất là uy tín của chủ đầu tư, thứ hai tiến độ xây dựng, thứ ba là cái đơn vị vận hành khai thác. Do vậy khi tôi tìm tới Đà Nẵng là cái dự án tôi thực sự hoàn toàn yên tâm. Cái tiến độ xây dựng khá tốt. Điều đó làm cho tôi đủ niềm tin để có thể tham gia với dự án cùng với chủ đầu tư. Tại sự kiện bestseller về đích cùng F-Home vừa qua, 5 khách hàng may mắn nhất đã bất ngờ nhận được 5 chiếc điện thoại iPhone 6 từ chủ đầu tư. Điều này sẽ góp phần tạo động lực để khách hàng tiếp tục đồng hành cùng Dana Food trong các dự án kế tiếp trong tương lai.